Chào các bạn đã đến với kênh của bà Nana Cộng Hòa Séc. Hôm nay mình làm bánh rán mật và bánh rán vừng. Mình sẽ chia sẻ cho các bạn các kinh nghiệm và bí quyết của mình để làm những chiếc bánh rán giòn và dẻo ngon. Nhân ở trong có thể lắc được và cách rán làm sao để không bị nổ. Mời các bạn theo dõi nhé. Đây là chiếc bánh mình đã rán xong từ 1 tiếng trước, bởi vì là mình mải mê dọn dẹp cho nên là mình quên mất không nếm thử. Bây giờ mình cắt ra cho các bạn xem này. Vỏ nó vẫn giòn và xốp, và nó giòn kiểu xốp dẻo dẻo chứ nó không kiểu như là cứng như đá. Các bạn nghe xem nó giòn dẻo như nào này. Để làm vỏ bánh thì chúng ta cần bột nếp, bột tẻ và bột khoai tây, một chút đường và bột nở. Đây là gói bột khoai tây mình mua ở siêu thị. Tây họ thường dùng bột này để làm món khoai tây nghiền. 2 gói nhỏ này, một gói là đường vani và một gói là gói bột nở. Loại bột nở này là loại người ta thường cho vào bánh gato. Còn đây là bột tẻ mình cũng mua ở siêu thị Tây cho tiện. Một gói bột nếp 400g thì sẽ tương ứng với khoảng độ 35 đến 40g bột khoai tây. Bột khoai tây này mình mua ở siêu thị Penny rất là tiện. Nếu mà bạn không mua bột này thì bạn có thể dùng 120g khoai tây tươi hoặc là khoai lang tươi thì càng tốt, bởi vì cái màu khoai lang nó sẽ làm cho màu vỏ bánh rất là đẹp. Nếu dùng khoai lang hay là khoai tây tươi thì bạn sẽ phải luộc dừ và dầm nát ra trộn cùng với bột. Cho vào đây 110g đường và đun một ấm nước sôi. Cho khoảng 200ml nước sôi vào bột khoai tây để cho bột khoai tây nó chín và đường nó tan. Bột khoai tây để cho bánh nó mềm xốp hơn và khi rán thì nó sẽ không bị nổ. Mình sẽ ngâm nước sôi một lúc để cho bột khoai tây nó nở hết cỡ. Bột này nó hay ở chỗ là chỉ cho nước sôi vào như vậy là xong rồi. Còn nếu mà bạn dùng khoai lang hay khoai tây thì bạn lại phải luộc dừ cơ. Mà xong rồi luộc dừ xong lại phải mất công dầm nhuyễn, không nó lổn nhổn ra thì lại khó. Thế cho nên là mua cái bột này thì nó rất là tiện lợi. Và nó cũng không có mùi vị gì hết ý. Ở một bát khác thì mình sẽ cho 400g bột nếp vào đây. Bột gạo tẻ thì mình cho 4 thìa canh. Tất cả liều lượng của những thứ bột này thì mình sẽ ghi đầy đủ ở phần mô tả để các bạn chuẩn bị từ đầu. Cho vào đây 7g bột nở. Cái loại bột nở này thì nó gọi là baking powder, thì nó thường cho vào bánh gato và không cần phải ủ. Ở đây thì nước ấm độ khoảng 7-80 độ thì mình cho vào cùng với lại một ít nhúm muối. Đổ bát bột khoai tây vào. Trong khi nhào thì mình sẽ cho dần từng tí ít nước một như này. Nước thì là nước sôi để nguội khoảng độ 80 độ thì mình cho vào như này. Mình cho dần dần thì sẽ không sợ là bị ướt quá, bởi vì nếu mà bị nát quá thì mình lại phải cho thêm bột thì nó lại thành cái liều lượng nó khác. Cái bột cũ thì nó sẽ hút nhiều nước hơn, cũng giống như là mình nấu cơm thì nếu mà gạo mới thì sẽ rất là ít nước, còn gạo cũ thì nó sẽ hút nhiều nước. Thì là cái liều lượng này thì là nó không chuẩn cho tất cả. Nhưng mà đây thì là có lẽ là bột mình hơi cũ cho nên là mình cho khoảng độ gần 500ml nước thì nó thành ra cái bột dẻo như này. Các bạn thấy là nó rất là dẻo và mịn và mượt, chứ nó không bị khô hay là cứng hay là gì cả. Nếu mà có thời gian thì có thể cho bột nghỉ độ 2-3 tiếng thôi, hoặc là nếu rán luôn cũng được, bởi vì là
Cái bột nở này nó không cần phải ủ cho nó nở, mà nó là bột cứ dán lên là nở thôi. Thế nhưng mà mình không có thời gian cho nên là mình sẽ cất vào tủ lạnh để ngày mai mình lại làm tiếp. Bây giờ mình sẽ làm đến phần nhân. Với 400g bột nếp thì mình sẽ cần 300g đậu xanh. Mình sẽ cần ngâm độ 2-3 tiếng cho đậu xanh nó nở hết cỡ. Ngâm và vo sạch xong rồi bây giờ cho vào bếp và nấu cho nước sôi và cho nhanh. Mình cho xâm xấp nước này để cho nó sôi lên. Đậu cho vào nhân thì mình chỉ cần nấu chứ không cần đồ, bởi vì là cũng cần là nó hơi nhuyễn một tí. Thế mình cho một nửa thìa muối vào cho hơi đậm. Chờ nó sôi sùng sục độ 5 phút, sau đấy mình sẽ chắc cho nó gần hết nước đi. Để lại một chút, bởi vì là bếp vẫn còn nóng thì mình cần một chút nước, không có thì nó sẽ bị cháy nồi và cái đỗ này nó chóng. Nó không cẩn thận nó sẽ rất hay bị khê. Các bạn có thể cho vào nồi cơm này cũng được, nhưng mình thì mình thích nấu như này cho nhanh. Và bây giờ vặn nhỏ lửa hết cỡ, chỉ cần lửa số 1 thôi, độ 20 phút rồi nó sẽ chín. Và bây giờ đã 20 phút rồi thì bây giờ mình mở ra thấy nó chín hết rồi thì mình sẽ dầm cho nó nát ra. Đường thì chúng ta sẽ cho 130g các bạn nhé. 130g đường này và một gói đường vani cho nó thơm. Mình cho vào đây 30g dừa khô. Nếu các bạn có dừa tươi thì cho vào càng tốt, có thể cho đến 50g dừa tùy các bạn. Trộn đều dừa và đường và đỗ xong rồi mình sẽ cho vào cái chảo để mình xên lên để cho nó hòa với nhau. Và cho nốt gói đường vani vào. Bây giờ mình sẽ nắm vào từng nắm nhân tròn. Được tất cả 23 cái nhân và bây giờ mình sẽ cất vào tủ lạnh mai làm. Bây giờ đã là ngày hôm sau rồi các bạn. Bây giờ mình lấy các thứ ở trong tủ lạnh ra và mình ấn đi ấn lại cục bột để cho nó đàn hồi thật tốt. Thì khi mình rán thì nó sẽ nở hơn. Bột rất là mịn và dẻo, cho các bạn xem này, nó rất là mịn vừa phải. Bây giờ mình nặn được bao nhiêu cái nhân thì mình sẽ chia bột làm bấy nhiêu cục. Thì mình nặn được 23 cái nhân thì mình sẽ chia bột làm 23 phần. Mình sẽ đổ vừng ra bát và mình rải một cái giấy để khi nặn xong thì mình sẽ để bánh vào đấy nó không bị dính.
Bây giờ mình sẽ cầm từng cục và mình nặn. Thì mình sẽ làm cho nó bẹt ra như này, xong rồi mình cho viên nhân vào giữa. Mình chỉ cần ấn bột nó vừa phải như này, vừa khít với cục nhân. Thế xong rồi mình sẽ bao nó vừa kín cái cục nhân này. Ấn cho nó khít khít và cho nó tròn các bạn nhé. Và ấn khít như này cũng để cho không khí khỏi bị vào quá nhiều. Nếu mà nó có nhiều không khí ở trong thì khả năng là có thể nó sẽ bị nổ. Chúng ta sẽ lăn bánh ở trong vừng như này. Mình sẽ nặn vài ba cái để cho các bạn nhìn cho nó quen. Đây xong rồi các bạn. Những cái mình không cho vừng, tức là mình định làm bánh rán mật thì không cần phải cho vừng. Sẽ nắn lại tròn thêm một lần nữa để cho cái vừng nó bám chặt vào cái bánh. Mình sẽ cần một cái nồi sâu lòng như này và cho 1,5 lít dầu. Đầu tiên thì cần phải sôi dầu thì mình sẽ bật hết cỡ. Sau đó khi nó đã sôi rồi thì mình bật số 3. Cái kỹ thuật rán bánh và canh lửa như này cũng rất là quan trọng, các bạn phải chú ý. Khi cho bánh vào thì dầu không được sôi quá mà chỉ tim tim như này thôi. Và khi cho vào thì mình phải lấy cái đũa mình đảo đi đảo lại để cho nó không được dính đáy nồi. Cái này rất là quan trọng, bạn phải đảo đi đảo lại lúc nào cũng cho nó di chuyển như này. Cho bánh cũng thưa thưa một chút để còn lấy chỗ cho nó còn nở. Rán bánh như này các bạn không được tiết dầu. Là cái dầu này thì sau đấy thừa thì mình sẽ lấy cái giấy mình cho vào cái giá mình lọc lại thì nó vẫn dùng được, không có làm sao. Thế rán thì nó phải luộc trong dầu như này thì nó mới là chuẩn và nó không bị phòi hay là bị làm sao cả. Nhiều dầu thì nó mới đủ độ để nó chín cái bột và nó nở tròn được hết cỡ. Lúc đầu rán như này các bạn không được vội vàng mà các bạn cứ để cho dầu nó sôi vừa phải thôi. Nếu mà dầu to quá là nó sẽ chóng bị vàng và nó có thể nó gây nổ. Luôn luôn đảo đều để cho nó chín đều tất cả các mặt. Luộc bột ở trong dầu một lúc thì là có thể là nó đã chín được độ 60% và nó mới nổi lên như này. Mình sẽ lấy cái vỉ này mình đảo như này và mình sẽ điều chỉnh lửa cho nó hơi to thêm một chút thôi, một tí thôi. Cái bí quyết quan trọng mà để cho bánh rán không bị nổ ấy, thì là cách rán và cách chỉnh lửa. Chứ còn cái
cái bột khoai tây khoai lang với lại cái cho ít không khí vào bánh thì nó chỉ là một phần rất là nhỏ thôi. Còn thì cái điều kiện tiên quyết thì vẫn là do cách mình rán. Mình đã xem nhiều video về những người ở Việt Nam rán bánh để bán ý, thì họ làm bánh thì mình không thấy là họ pha một tí khoai tây khoai lang nào hết cả, mà bánh vẫn không bị nổ, thì chỉ là do cách rán thôi các bạn ạ. Thì mình chia sẻ với các bạn 3 điều quan trọng như này. Thì tức là một thì là phải ngập dầu để các mặt của bánh phải được chín ở trong dầu và nổi lên. Hai là trong khi rán thì bánh phải luôn luôn chuyển động, không được đứng im một chỗ. Và ba là mình không được chỉnh lửa to quá. Rán bánh là cũng hơi kỳ công, phải kiên trì, không được vội vàng. Và đảo bánh là cũng hơi mỏi tay đấy. Bánh muốn giòn thì ta cứ rán lửa nhỏ vừa thôi. Rán lâu thì cái vỏ bánh nó sẽ mỏng ra và nó giòn. Còn nếu muốn màu đậm hơn thì mình sẽ cho thêm đường đỏ vào vỏ bánh, hoặc là cho khoai lang thì màu nó sẽ đỏ đẹp thôi. Mọi khi thì nhà mình toàn dùng đường đỏ, nhưng hôm nay thế nào mình lại thích dùng đường trắng. Bây giờ mình sẽ rán mẻ thứ hai. Nhớ là khi thả bánh vào thì mình cần phải đẩy cho nó chuyển động để cho nó khỏi bị dính vào nồi. Mẻ cuối cùng là mẻ bánh không có vừng. Bánh không có vừng thì nó sẽ khó hơn là bánh có vừng, bởi vì là nó dễ dính vào nhau và nó dính vào cái đầu đũa. Thì mình cứ đẩy đi đẩy lại như này thì nó sẽ không dính. Bây giờ thì mình sẽ nấu một ít đường và mật để mình làm bánh rán mật. Đun một ít nước sôi với lại một ít đường đỏ. Và đây là lọ mật mía mình mua ở siêu thị. Nó sánh lắm các bạn ạ, có thể ăn được với bánh giò.
Cái này nó cũng không ngọt lắm và nó có hơi một tí ngâm đắng một chút xíu thôi. Cho nên là mình phải đun cùng với đường cho nó ngọt hơn. Cho một thìa rồi thì thấy không ngọt lắm thì mình lại cho thêm một thìa nữa. Cái bánh rán mà tẩm với cái mật này thì hôm sau mình thấy ăn nó cứ giòn giòn, nó vẫn không bị ỉu. Cái vừng này nó rụng ra khá nhiều mà chẳng làm gì thì mình lại cho vào đây cho khỏi phí, đường nào cũng bỏ đi. Bánh rán mật thì thường là nó không tròn mà nó bẹt bẹt ấy. Ngày xưa mình ăn ở Hà Nội thì mình thấy là cái bánh rán mật nào nó cũng bẹt bẹt chứ nó không tròn. Xưa thì mình hay đi chợ, thế xong rồi thì là ở cổng chợ bao giờ cũng có một bà bán bánh rán mật rất là ngon ở cổng chợ Hôm ấy. Chợ Hôm Đức Viên ấy. Bánh rán mật nó bèn bẹt và lúc nào nó cũng giòn, ngon lắm. Thì khi mà về Việt Nam bây giờ thì mình không thấy có cái loại đấy rồi. Mình đi tìm nhưng mà không thấy cái loại bánh rán như ngày xưa nữa. Nên là mình mới tìm mua cái lọ mật mía ở cửa hàng đấy, để mình tự làm bánh rán mật là xem nó có giống với ngày xưa không. Thế nhưng mà là chắc là nó chỉ giống được 75% thôi các bạn ạ. Dù sao thì nó vẫn còn hơn là cái bánh rán đường mà bây giờ ở Việt Nam người ta gọi là bánh rán mật mà chẳng thấy giống bánh rán mật của ngày xưa một tí nào luôn. Hay là có chỗ nào khác bán mà mình không biết. Tìm lại ở chợ Hôm Đức Viên thì không thấy bà bán bánh rán đâu cả. Mấy mươi năm rồi, vật đổi sao rời, các món ăn còn thay đổi làm sao mà tìm được. Mình là con người khá hoài cổ. Nhưng mà đối diện với lại cổng chợ Hôm Đức Viên thì mình vẫn nhìn thấy cửa hàng bán mì Vằn Thắn của ngày xưa. Chắc là chủ khác rồi nhưng mà cái quán mì thì nó vẫn ở đấy. Vẫn nhớ đầu phố Huế là một cửa hàng bách hóa, xong đến quầy bán mì Vằn Thắn, rồi đến cửa hàng thanh niên làm theo lời bác và một hiệu sách. Hà Nội ơi, mỗi khi lòng xác xơ, tôi lại trở về cùng với tháng năm xưa, cùng với những món ăn quen thuộc của ngày xưa. Làm mà không giống thì lòng nó lại càng xác xơ thêm. May là món này nó giống 75 đến 77%. Vậy là mình đã hoàn thành xong bánh rán mật và bánh rán bình thường các bạn ạ. Bánh rán bình thường tròn xoe và nhân kêu lúc lắc này. Các bạn hãy thử làm theo cách của mình và cho mình biết kết quả nhé. Chúc các bạn thành công và đừng quên đăng ký kênh để chúng ta lại gặp nhau ở các video tiếp theo của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và chào các bạn.